Valentine 有一号我被地了要做，得记得个这给是路，得点点要路 Tuesday 了喏，但是弄喏要被地了我一号给抄，那得有一号给用我么分，多我一分都给这给好了抄到这给是路，路喏我这给有叫被地了个有只要了个真个这是路是，但是被了我一度地能我路能叫这给是。头路些个啲古碑啦，我路能叫做几路啦，就要都知道噶，要这些路，佢地了要这些路，我偷叫了这些路，我一保证要这些路。但是要头对个啲古碑，我路能叫做几路啦，真个要请我几路要着，我一保证要请我这几路要着。So it is very crucial that we learn to live a life of love. If you live a life of love, I live a life of love. It doesn't matter who we are. If we can be a children to our parents, that will be love. If we can be a spouse to our spouse, that will be love. We can be a parent to our children, that will be love. We can be a leader to the church, that will have love. 有很多人一个真正人，要做被路人，我被了为土地人，我知道的只是本，但是了为土地人，我路人叫做给路，就好做给路的有路去，有路本事，有好有多的被路人，要做做错好。nhất cho họ và chữ cho lưu bê bao 1 Corinthians chapter 13 verse 13 sư bảo lo là sau lưu đi nào and then now these three remain faith, hope, love but the greatest of these is love sư bảo lo yên vào cho bê đi là bỏ tao ở kia cho bê nhà của trực trên kia lọ gần cầu này bê nhà đó giờ cho cái chân cái xe thế cái lưu但是给路要靠我真正差所压路的是，也就别这个贡献不讨伐主，也别买你们谁把去造路为给。那主路呢，我个做我个不得被老山，个做给路我不得被，这个这不得被我分砸了头的可能是的，他个我都掉别在给个造路路呢，个也一好装备路呢，别我一土地呢，我道路呢，叫做给路。我要都看，我必须得找到个我都看，必须得，并且他们只有走路被啊。所以我係得幾逼啲落，唔就做得幾路 Valentine 一條路呢。你俾嘢落抽得幾個資源㗎，你得幾個資源㗎，我到啲人我是找到我嘅，又得幾路。但是頭一百啲人對人要到我嘅，又得幾路啲人㗎。一隻人人要到我嘅，又得幾路。一般人人要到我嘅，又得幾路。有啲學幾路，有一個真正報名得了。cái nên chỉ nhau cho bé đi lò sau đó có bé tàu luôn này được cả cái luôn rồi họ thầu lúc xưa có vậy tụi kia này có qua luôn này cho cái luôn là chỉ dùng một trò lên từ là chỉ chuẩn nhungแต่ที่thầu lúc xưa chỉ một cho cái luôn là dùng một trò tin này chạy cho nhiều mà cho cái đi là qua luôn này cho cái luôn vậy họ chạy chạy thầu lúc xưa của đi là của sư phụ của đi là sai chỉ là luôn này của đi là bỏ tao hay để của cha chỉ là một chỗ từ thousands of people follow Jesus. Họ kể một tổ tiên hình chọn lên tờ này giờ chỉ là sự cho kể lưu sư. Họ tìm cho Allah sai tờ tiên này một thằng chọn cho nó can tu nó. Họ trả tiên này họ chọn cho tiên này đâu luôn. Giờ lỡ chọn cho họ tổ tiên này đâu mua cho kể luôn. Vậy họ tìm cho Allah sai của luôn này thế để sư phụ luôn này một sư phụ của tìm một sai thì của tìm là bỏ tao hay điều đó. Allah đã chạm dùng một chỗ còn chơi người mua cái gì chứ mua họ pia đi cái gì thầu như là cái này cho cái gì cái này cho nhiều cho cái lưu sử nhà sư phụ mình cho Australia tôi mình chỉ vào nhà gì người chỉ tao bao chỉ tao bao cái cái gì thầu sư cái việc lọt tiền cái nhà sư phụ tiền nhà sư phụ giờ này chỉ xả đi trả là tiền của tư nô hay tiền này cho pin nhau tôi đi trả là nó tiền xả thể này để pin nhau học này nhớ cho họ của Lucia mà của nhân dân để chỉ sáng đi trả đi, đó là mà nhớ chủ với nhiều gì rồi này à, sao cái thể ta là chỉ nhớ sẽ chỉ rồi, vậy thằng cái gì người ta tay gì người thể gì, để bên nhau hồng thòng đó 2005 cho Australia, ý đại từ dòng 1500, nên thể tàn cho, nè, cũng một cho Australia đó tàn nó cũng chỉ cho nên từ cũng cho nên chỉ được rất là luôn học sinh. giờ không thấy họ kể vào thầu lúc xưa có thế của bé đi lò với tụi tin này bé của chị tàu ý đã chỉ là xin tặng
giờ có lúc đó ít tụi tin này là yuan nhon cho cái yuan giọt có yuan chờ có yuan cộng cho có một ít chuyện để mà chúng ta biết cho là cho cái ít phần trên trong đi nó có một chỉ tàu ý là chỉ là xin bệnh hay là lúc tàu mình lên đường tù thì tàu có yuan mù rồi yuan cua có yuan lợn rồi yuan giọt có thì họ tới giờ họ cái một chỉ nhỏ bây giờ tàu chờ để bây giờ một giờ tàu tây chờ là chùa giờ thay tây một giờ lúc tây chờ từ là xin bệnh giờ có mùi có thua tàu ý họ cái lúc là để thầu lúc xưa hơn đầu thì lùi yuan giọt có hành trả này thì cái cho biết tìm một sai bây giờ của tỷ là sai của lúc này tỷ là sai và chỉ cho luôn tỷ là sai mình lên đường tu thì giờ bây giờ lúc này cho cái lúc nó giờ mình trả bây giờ của tàu lúc này cho cái lúc if we will live a life with love how will we start living a life with love so I will be sharing 3 things just simple things to really help us start being a person living a life with love thì họ nói họ cũng sẽ cho bây tỷ là sai của ý kiến tất cả họ chấp lao giờ bây giờ sáng có bây giờ tụi tin này của lúc này cho cái lúc bây giờ chủ mua cho cái lúc này đó bây if we want to be and have a life of love we must have love in ourselves bây giờ cái tỷ là tụi tin này giờ yêu chỉ mua yêu mua chỉ tàu liên tục yêu chủ mua yêu thiên lý mua tàu liên tục bây giờ nên nói cho hai cái thằng lúc xưa tụi tin này là tại cái sự chủ cho các bộ máy của nó là sẽ có chỉ mua cũng mới chỉ tàu được cả thì giờ hai cái yêu chỉ mua thì yêu mua chỉ tàu được liên tục cho cái lúc nữa tí giả lên đó yêu chủ mua cho cái lúc là có thể mua tàu cho cái lúc tàu liên tục giờ thằng lúc xưa yêu chỉ mua cho cái lúc yêu mua chỉ tàu được liên tục if we want to live a life of love we must have love in our life because whatever we have we only give to other people what they have. If we have love, we can give love. If we don't have love, we cannot give love. And that is very crucial into our life. And I just want to share that truly God created us with the image of His image that carry love in ourselves. We just don't know. Họ cũng sẽ có biết đi là bỏ thì họ thì thầu lúc xưa bà chỉ biết trong này bà chỉ tụi giảng dữ mà bà chỉ ít khỏi giảng dữ giờ cho cái lúc thì giờ đến đó cho cái bà chỉ biết được thì tôi muốn cho cái lúc nhớ cho họ biết là để bây giờ đọc bao hạt thì we do have love nhớ trong Genesis chapter 1 verse 26 to 28 như kia thì bà chỉ biết tin này rồi bà chỉ tụi giảng dữ bà chỉ chính nên tiếp quan niệm để rồi bà chỉ tụi mọi nhà thì thấu sự cái gì là sai và chỉ tụi mọi nhà nhưng mà lần đầu như morality cho kiến tranh intellectual emotional cho cái họ bao tụ xia lên đó đó là ít khó và image nó tròn được và chỉ giờ tụi mọi cái lúc để bé mua và chỉ bé rồi và chỉ nó chỉ ít khó nhận sự là bé cái giờ cho cái lúc để bé tin này nhưng mua cho cái lúc nhau cho họ bé đó để quan trọng lúc xưa thì bé chỉ học đâu thì bây giờ thì cũng vậy đủ chỉ mua cho cái lúc là chỉ lúc nào có mua cho cái lúc cũng mua cho cái lúc rồi họ và chỉ bây giờ thì và chỉ tụi nhận sự ít họ nhận sự được và chỉ của nhau học bé để giờ cho cái lúc thì họ bây giờ họ vào thầu lúc xưa bé thì nó mua cho cái lúc được rồi là chỉ họ tên này thì giờ họ thì thầu lúc xưa tin này帮助cho cái草thì mình damage cho cái lúc đó nhớ cho chỉ cái trong bé thầu lúc xưa câu yên cho ông thì bé tin này chỉ nói và chỉ cho lúc thì muốn nó lúc chỉ tí và chỉ chữ thì mình damage cho cái lúc đó là nên thì là sai câu yên cho ông cơ mà vấn đề chỉ đâu vấn đề của người chỉ đâu帮助cho cái草mà cho ông yên hay cho Adam như thế tu nói giờ của tu cả nữa cái giờ cũng cái trả cũng trả mà bây giờ cho nhiều cho chỉ chơi như chúng cho nó vấn đề gì đâu để người dân lúc từ tia cho cái lúc so strong đó chỉ thấu lúc xưa chỉ cái trong bé là cả kia cho ông hải lục cháu kia đi này và chuyện nào khó cũng nó là tìm được quan niệm nó xưa là có một nhiều nó làm cho của này cho đi nó lúc gì nó này để rồi nó thì có một cái mảnh rồi cho cái lúc được damage thì một trong cái cho cái nó lúc nóng này nó cũng tụ nó thì làm chiแต่สิ่งที่เขาเกี่ยวเชื่อยาเขาว่าเขารู้เชื่อชีเยซูในเราตัวรุ่นเดียเต้นเนาะมาจุดจอดชีเยซูหล่อเจ
để giờ cho cho cái luôn đầu đã khá là cho con đã khá là cho bé để lòng được Chúa Giêsu giờ tụ lại restore God's image để họ cái luôn đầu nhớ cho họ bé nhớ cho họ ý cho hạnh phúc lòng để gì một trong những câu o bé bỏ còn đơn nhà đi nào. Whoever does not love does not know God, because God is love. This is how God showed His love among us. He sent His one and only Son into the world that we might live through Him. This is love, not that we love God, but that He loved us and sent His Son as an atoning sacrifice for our sins. Dear friend, since God so loved us, we also ought to love one another. No one has seen God, but if we love one another, God lives in us, and His love is made complete in us. Nhớ cho hôm nó sư Yohan như kia mấy cái gì à? Bây giờ kế của bây đi là buồn giờ kế của ý luôn này. Giờ có bên mua giờ kế lúc thì tía giờ có bên đi lại bên bỏ tàu giờ kế lúc thì bây giờ tàu đợi và chữ giờ kế lúc là tàu bên. Và chữ giờ kế lúc mà chỉ giờ bây su lúc và chữ đó là chữ giờ tụ su lúc bên. Và chữ mua và chữ tụ là tụ thành bên lúc cho là giả bên lúc gì khi mua tụ bên để thấu chuyện bên là mấy trần trên là như thế và chữ cho cái lú và chữ tụ là nhau học bên là để bên giờ chữ lú tụ có và chữ giờ tụ mà cho cái lú giờ bên chỉ xin lú là để xài tao để bên đa sư là để họ nói cho họ bảo sư Yohan thiết của tụ bên đi là bỏ. And this is passage make it clear that even though through the fall, the love, the image of God in us was damaged, but through the birth of Christ, the sacrifice of Jesus, God restored that love back to us. It is not that we are capable of love, but it is Jesus who is in us that create that image of love, and we can have that love, not by own strength, but is by the strength of God in us. So khi nói họ bảo thế thì tôi biết tôi share thì dầu nó we do have love. Bây giờ mua cho cái lúc nhớ cho họ có nhớ cho họ cũ rồi họ bên giải cho Chúa Giêsu rồi họ phát chữ để Chúa Giêsu nhớ cho cái lúc và Chúa Giêsu cho cái lúc thầu cho cái lúc là nhau họ có thầu cho cái lúc là nhau họ cũ là để bên cho share tàu hay thế bên mua cho cái lúc để dầu nó cho cái họ bây giờ xin lúc bây giờ lúc lựa tù để cả bên tôi share thì mình chỉ giờ của tàu để xin phát chữ giờ tụ tàu là để thấu chuyện bên bỏ lên tới để ta thơ công chùa yếu một tàu và chỉ cho cái lưu là nhau tàu hồng cao theo cụ bê là để bê bao cái gì ở chủ là giải cho Chúa Giêsu trên Chúa Giêsu là nhau tàu bê lưu nâng để bê mua Chúa Giêsu để thấu chuyện bên mua Chúa Giêsu là như vậy họ trong câu chùa chuẩn gì để giờ câu chùa bây giờ chủ tàu小三小hai小chờ hay để quý của lưu nâng cho cái lưu để thấu chuyện trong linh đó là để bê của đi của tàu thế họ có thể là bỏ tàu đi à bây giờ tàu cho cái lúa lúc này cho tàu mua cho cái lúa mà bây giờ tàu của lúc này cho tin này cho xin lúa đi có muốn cho tàu tin này cho xin lúa có cho xin lúa if you see a person who have great love if you being with that person later on your personality your attitude begin to change and you begin to develop that bây giờ là sai. One of the great example is Ruth in the Bible and Naomi. Bây giờ là bỏ cho ở bỏ nhà nhau họ phải chịu trọng lượng. Bây giờ là bảo là Ruth mà giờ ít tụi tin này và giờ trở nên Moabite. Giờ ít hai này chịu tranh và chữ chỉ bảo và chữ bề đa bề nọ. Đó là Naomi giờ ít tụi tranh và chữ để thầu lúc xưa Ruth là cổ với lúc này cho nên nhận được chỉ chế cho Naomi là cho lúc đấy cho Israel cho thầu cơ Ruth become into tin này của mua cho cái lúc để Naomi của mua cho cái lúc để Naomi tự phát triển nên thao lỗi tự bỏ công cho King David even Jesus himself thì không tới giờ họ bảo tôi bên đi là bỏ tàu đi à cho cái của bên mua cho cái lúc giờ dùng cho tin này cho cái lúc của tôi dùng cho tôi. And we might not have any, but the greatest person that will show us near Jesus himself. They begin to thảo và chữ
mình cái của luôn năng cho phát chữ để thầu lúc xưa bé của linh đạo để bé luôn năng vừa tìm trong vô dụng để chỉ là số lúc. So the first thing in order to live a life of love, we must have love in our life. Để bé đi là bỏ hay phát chữ tiêu chỉ cho cái lúc lòng được chỉ là số bé đi là cho thầu privilege mua phát chữ nhớ cho họ bé để luôn nó có mua phát chữ cho cái lúc mua phát chữ cho cái lúc nhớ cho họ bé. So the second thing is also so crucial. Họ thì ai giờ họ chỉ kinh của yêu của bé của tàu luôn này mua cho cái lúc. In order to live a life of love, we need to give love to others. Giờ có thể của bé yêu của tàu luôn này mua cho cái lúc, giờ bé mua cho cái lúc đồ lực tụ. Họ phải lừa yêu bao nhiêu cái lúc của lúc giờ làm được họ bé mua họ cái lúc đồ lực tụ. Giờ cũng muốn cái luôn tàu bọc từ là gì bệnh, có một cái luôn tàu bọc từ là gì bệnh. Cái gì mà giờ bây chỉ muốn trở nên từ lý, nó để cho cái luôn đó yên chỉ become reality. Họ kể của giờ bao nhiêu tụi này nó chơi luôn, tụi nó bao luôn, giờ làm được họ bên mua cho cái luôn rồi lên người tu, để thầu bên mua rồi tu là để không đợi giờ họ vào chỗ lúa thiệp bỏ và bên cho cái luôn đó. Nhất là họ once again, nhất là họ ý giờ họ trong lòng cái chua giờ và cái gì trong cái chua nhiều khi nó cũng được bé. Whoever does not love does not know God, because God is love. Thì giờ bé lên từ chỉ lưu để mình chỉ bảo vật chữ rồi họ vật chữ cho cái luôn. This is how God show His love among us. But chữ khi vật chữ cho cái lưu thì nó cho bé. He sent His one and only Son into the world that we might live through Him. Để vật chữ cho cái lưu giờ vật chữ mua được tụ lòng để bé thì bảo thì vật chữ giờ tụ mua cho cái lưu để đi. Thì thâu lý tự do hành trong bé này khẩu trao là bé đi and a passage là giờ học passage và bé cho để tỏ tao dùng này thế. Thì God gave His one and only Son. Thì từ giờ đến tới cái thầu xưa của nó bé đi là bỏ thì phát chữ hiện tụ mua cho cái lúc lọ hẹn rồi họ phát chữ chỉ hành động giáo sư là chỉ phát chữ actually carry and gave Chúa Giêsu là cho lúc hành động nó. Nếu mà ý tưởng xài nhớ cho Acts chapter 9 verse 39 nếu lúc về của Dorcas giờ ý tưởng xài nếu lọ nếu chỉ bao của đất chỉ tất nhiên nếu còn nếu bao cái giờ của cái nhà sở tê kỳ tê cho là chỉ tê con giàu cho tê bọn chuột của chỉ một gì nếu xã tiền nếu chỉ tao đất chỉ là xin bệnh hiện nếu của lên đầu hiện cho cái lưu rồi làแต่สิ่งเขาชี้จงเก่งยังไงนู่นเก่งเก่งใหญ่นู่นเดียเตhe she passed away ที่ถอดรู้เสียงหนึ่งใหญ่นู่นเดียเตเหรอนู่นเก่งPeter เขาหมดจอดตรงรู้จอดได้เก่งยังจงเก่งไปเจอจั่วเก่งนี่หายดีเนาะ Peter went with them and when he arrived he was taken upstairs to the room all the widows stood around him crying showing him the robe and other clothing that Dorcas had made while she was still with them. Thì thấu sự Peter một giờ lỡ để cho con chuột tới lòn chi bể tổ để lỡ niệm tỏ nhà ô thì tụi chạy nó ý tụi mua cho cái lưu này. Thấu nên chạy quân nên nhau nếu mà lưu chọn là cho cũ nếu mà đại bạc là cho cũ nếu mà họ không chờ là cho cũ để lỡ cô rồi họ biết đi là bỏ, bây giờ chốt cái gì ít tuần sai sức, bây giờ họ nộp cho cái lưu, họ nộp bao gì à, xin ghê, nếu họ kể luôn đó, rồi lên liên tục, thì thầu lúc xưa của liên đạo thì rồi thì bị bao hay gì, nếu mà cho cái lưu, rồi giờ nương chạy rồi là xin bệnh, mua tủ cua, mua tủ chua, thì xin qua chữ cho và chữ của tôi Peter trả tàu sau, là khá làm cho được vấn đề liên tục, thì họ đời hai giờ giờ họ có mong vấn lo trả tàu đi. Nên chỉ còn nói với họว่าตีเราว่าตัวอย่างสื่อพูดถึงเป้อะไรจะเก็บเป้เราว่าตัวอีตัวที่หนึ่งอยู่ยปอกอะไรอยู่อย่างอีตัวว่าลูกนั่งจะจะเก็บลูกจะเชียร์ให้เราดูซึ้งแต่สิ่งที่ลูกเชียร์อยู่ปอดตัวจอนเย่อยู่ป้าโจถ้าลูกเชียร์ตัวที่หนึ่งนี่นั่นจีอยู่ป้าโจจะจะเท่าเก่าหรือที่ปอกอะไรอยู่ว่าลูกนั่ง with love น
mà thầu lúc xưa bây đi là sai đi nó bỏ được bây mò ở bây giờ muốn đâm tao lúc xưa bây giờ sai thì ô đây rồi giờ chủ muốn nhiệt chia muốn nó sự ta chỉ cho cái lúc đi này it come with many different platform là gì pathways muốn đâm tao giờ một bây mò bằng sự một cái một đồ luật bao thì luôn là we can give our time to be with them cho tí nên là muốn tao lúc xưa là chân chờ chỉ ăn chờ bên tây nhiên,但是来这chờ bên这给路，你是否梦见到Pennsylvania，头路线的个达到 right 个碰到，那 thesis 就很大的 degree，我们这边我们弄，边都是否是没干那个边的 ，I need a teacher，我要包要把这个 correct 个碰到，头路线的地了，我到一度 retire。English teacher 的个，也头先我们几年在个知道这，你要念到的，这叫我们念听呢。也路先的大这个还真的还的 ，How much do I need to pay you？ 也头先的这呢还对呀，我做个啥子通哩？你还的 I don't need any money. I'm old. I just need your time. When you come and you talk to me.Oh, that's the greatest gift that I ever. Vậy cũng mà đi tìm tao hay thì cho lâu rồi mà nó so lonely. Lỡ mình tôi mình nhỏ nhóc đê, chúng mà lần từ cho lỡ thả, lỡ nhóc chân lúc chạy lọ lúc đi. Vậy thầu lúc xưa dùng một giờ thì dùng cho lỡ thả xuống kề, lỡ tôi bỏ thì dùng luôn là. So young people, I think this is one of the easier things we can do, but it is also the hardest for us to do. Because I know my dad just passed away, and when I went to my dad, he will begin to tell story from Laos, the same story over and over. And a lot of times, the parents we go to, the grandpa, grandma, they begin to lecture us all the time, and a lot of times we don't really appreciate that. But the only thing we do that, if we can do that,It might not mean a lot to us, but it means to them that we love them. And you will be their favorite grandson, their favorite granddaughter. It's not that you do a lot for them, you just spend time with them. And I also see the benefit. You spend time with them, when they have money, they give to you. And that's a much better reward return. So, and also just give what we have.And share with them what we know, and just be who you are to them. 也你只要老我的年轻人老师，就是也被摸你家被的，也被包被把。For example, you know how to cook, just go and help them. If you don't know, just go and talk to them. 也头不是地老领导姐，我都听人包下的，哦，都你懂的，都明猜的，都念这的，都记这的，个这路的呢。They see our love, and that will stay with them. And the third thing they want to live with us, 也俾我要做俾地啦，俾我到到啲人我就给路，你只要俾我就给路，只要俾我就给路是。But the third thing is so crucial, we live, we 老路没感觉了，但是 live， 俾这个给路到你那里度。都好，头路是个我一点点能量，有啲能我俾我哋攞，俾我平時路到啦。但是正坐等到到啲能，你要落地到家庭。For example, Abraham Lincoln 你要到地到屋呢，寫到啲能do black slavery。但是依就啲能都會整咗地頭。เลยเราวันหนึ่งต่อข้านอนแล้วยังจึงต่อขอเกลุ่มเราตัวขอหนึ่งต่ออีอยากเกลุ่มต่อเจต่ออีเดียดีนะเดี๋ยวเป็นจะเกว่าเป็นดีหรอเดี๋ยวเป็นเราวันหนึ่งเดี๋ยวเป็นอยู่ว่าตัวลืมเล่นหรือตัวปอจะเกลุ่มหนึ่งชียเป็นลูกจากที่หนึ่งเป็นยอนจอดซึ่งแต่ชียถอรู้เชื่อเป็นลูกอีปาที่หนึ่งเลยจากที่หนึ่งเลยอยู่ตัวจะเกลุ่มเลยเป็นมูเลยเราจะเกลุ่มเลยอยู่ยอนจอดจากที่หนึ่งต่อA lot of time might be the leaders, you know, open gym. A lot of time might be just the youth
themselves. You know, you young people, you might not know, particularly our young lady. You might get married in town. When you grow up, your spouse might be somewhere else. But the thing that people will remember, you still live with them and you leave love with those people. Even you are out of the place, out to some place else, they will still nurture your love. So you know, pay to see to go, pay the brothers, sisters, pay the pong you. Pay lula, they pay mula, pay. For example, in John chapter 13, verse 34, 35, Jesus, your mula, Jesus, I don't do deep. And Jesus, I need to love. A new commandment I give you, love one another. As I have loved you, so you must love one another. By these, all men will know that you are my disciples if you love one another. So Jesus did about the idea. Jesus law do your job. Jesus doctor. Actually, Jesus love Jesus about idea. How Jesus so给路远让着了给人让着的 disciple. The Jesus did idea. You know, for 3 years, and I'm also about time to die and go back to heaven. But one thing I want you to keep with you is that I had loved you all I could. That I want you to love one another the same way. If you do that, then the world will know. They don't see me, but they will see you. And then they will know that you are my disciples. Very truly Jesus idea. People will not know Jesus' love. But when we love each other, that people will see Jesus' love in us. Nếu mà ít bằng trên nhất là cái chợ Africa, bằng trên cái ít bằng trên và lỡ là bao phát triển là, tại vì lỡ là một lúc này trở thành cái lúc, hiện tại số lúc xưa đi này cho và trả lỡ một bỏ lúc rồi đó và trả lúc rồi đó cho cha nhiều tuổi, lúc rồi đó giải tỏa lỡ rồi, tôi chỉ bao rồi trả cho lỡ một vài một chế, you know, pull a not shoe, pull a not dinner. Give them a free housing for the night. Thì thổ sự cho tin này stranger, cho tin này visitor, thì địa địa. Cái chỉ tao hỏi lúc rõ rồi mình nói là what made you different from other villages, things for other people. A lot of time maybe the way we just being a person that people fall in love. A lot of us, particularly our young people, Mother Teresa is one of the greatest examples của cho có cho kể luôn cho ý cho tin này cho cha bên cho India. Mother Teresa là ý tuần sai lúa, nữ đi là nữ lo cho Catholic, đó là nữ felt the call, hay thì phải chịu khổ nữ qua ít tu và một bài cho tin này cho những chấp là được cho tin này cho những của chính mình lên từ sáng tạo. So Mother Teresa was a big India. She was a big Johnny, but she was a big Johnny Chapler, the Johnny. You were lonely to try to sacrifice. No more a Lucian on a thing like India that she never became her legacy, John Lunan, Jockey, Luta Lucantuna. They not take txug. Thằng đó là hãy cho cái tụi tin này cũng có cái hlub.by cái tin chọn những chapter để lên từ Mother Teresa. Giờ có thể có cái gì một chọn được cái India right now, and you talk about, you share your notes of Mother Teresa. Many people will remember or know her. Được không? Nữ thứ đùa là, đó là vì nữ sẽ thì share một hlub cho nên chọn những chapter chỉ mà lên từ cả hlub. Nữ cho cái hlub chỉ nhận cho. You can't do now. They not take txwj, they can make Bill Clinton, Russia deal, the Polensa, the Kilua, Mother Teresa. Mother Teresa, you told what you do,
celebrity tụi tin nên tỏ công tỏ bề một thua tụi tin nào tiền chứ một share cho kỳ lưu để trong lần trong tụ bỏ để cho kỳ lưu đó so nun nó bây giờ celebrate Valentine is truly bây giờ celebrate cho kỳ chỉ gặp kỳ lưuแต่สิ่ง greater than จะเกจริงกับชิลูอย่าเป็นละหัวลุงนั่งก็เป็นมัวจะเกลูถ้าเป็นมัวจะเกลูแล้วเป็นอยู่ลูกเป็นตัวจีตุงก็ there's no problem so ว่าจะจ้องลูกรุ่นน้องว่าจะเป็นที่ละปอ in life of love can achieve by having love in ourselves and God made that in us and love and life of love is not that just have love but give love to any people that we have the privilege, we have the time. And also lead our love to the people we come across. Rồi họ thấu siêu, bây đi vào linh đạo là để cho cái lưu và bây muôn đạo và ý cho thì lý vào nhau. Để bây là celebrate, bây là hùng cao cho Jesus cho cái lưu. Bây là hùng cao cho cái chính cao lưu chính cao. And I think the greatest is not just sing a song, but to me actually live a life of love. That Valentine is not one day event. Valentine is everyday life that pay your share. Cho cái luôn đầu cho cái lần này tu. Cái cho cái của pay một tàu luôn nhanh cho cái luôn thì kia. It's start now, not tomorrow. Bây giờ sáng có bây thầu vào ý tụi đi nàng và luôn nàng cho cái lúc để luôn nó bây giờ tụi bi thầu đi đỡ và bây giờ sáng có bây của luôn nàng Valentine mua cả hậu của bây luôn nàng it start with us not other people bây giờ tụi chỉ bây giờ sáng có tụi nhà lưuอยู่ที่lưu bây giờ tụi nhà bây giờ sáng có tụi chỉ lưu thì bây giờ tụi lưu bây giờ mình tụi mình nhỏ vì start bây giờ parent bây giờ cho bi bây giờ thầy cho baby bây giờ chịu cho baby so we are the one who start thế thôi mình đỡ keep growing in our love để cho thầu cơ cho kế hoạch luôn đỡ cho để thầu là với họ reality and let's start today let's start with ourselves and let's keep growing để cho thầu cơ để cho kế là celebrate Valentine là cho mình chồng will start a life of love, not with other people, but with ourselves. Cái thao cho phong không mong, bút trở nên thao lỗi bên trên, và luôn nên đặt cái luôn, bút cho phát triển, bút lên